12 tháng 9. Ở trong cái chốt phiên của ngày 12 tháng 9 thì mình chia sẻ cho các anh chị một chút về cái phiên 11 tháng 9 về cái chỉ số Dow Jones của bên thị trường Mỹ là đã tăng lên là 617 điểm, nó tương đương là 1,36% và lên 46.108 điểm. Và cái chỉ số S&P 500 của chứng khoán Mỹ là nó cũng nhích lên 0,85% lên là 6.587 điểm. Riêng về Nasdaq Composite nó tiến lên 0,72% một chốt phiên với 22.043 điểm. Về chỉ số CPI tháng 8 đã tăng 0,4% so với tháng liên trước và đi lên 2,9% so với cùng kỳ năm ngoái. Mức tăng so với liền trước và cao hơn 0,1 điểm so với ước tính của các nhà kinh tế. Nhưng mức tăng so với năm trước phù hợp với dự báo CPI lõi tháng 8 tăng 0,3% so với trước và đi lên 3,1% so với cùng kỳ. Cả hai đều như là phù hợp với cái dự báo từ trước. Ở thị trường chứng khoán toàn cầu đang trên đà tăng mạnh thì cái áp lực lạm phát nó giảm bớt. Kết quả kinh doanh của doanh nghiệp vẫn tốt và kỳ vọng về việc Mỹ cắt giảm lãi suất nó đang thúc đẩy tâm lý của các nhà đầu tư. Tuy nhiên là có thể thị trường sẽ cảm nhận tác động rõ ràng hơn về thuế quan của Mỹ trong những tháng tới và có thể dẫn đến sự hạ nhiệt trong tâm lý. Thì khi đó là thị trường nó sẽ có những cái biến động nhất định, nên là các anh chị em mà khi chúng ta giao dịch ở trên thị trường chứng khoán thì chúng ta cũng không đặt nặng cái vấn đề lên xuống của thị trường nó nhiều ở trong giai đoạn tới. Còn về bên Trung Quốc ấy, thì ở bên Trung Quốc là họ cũng vừa phê nhập duyệt cái nhập khẩu cao lương từ Brazil. Cái động thái này diễn ra trong cái bối cảnh quan hệ Mỹ Trung đang leo thang căng thẳng vì các chính sách áp thuế do tổng thống Mỹ Donald Trump khởi xướng. Xuất khẩu cao lương của Mỹ sang Trung Quốc giảm 97% so với 7 tháng đầu năm do tác động của cuộc chiến thương mại giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới này. Bắc Kinh và Moscow dường như đã đạt được cái bước đột phá lớn sau khi CEO của Gazprom Alexei Miller công bố việc ký kết biên bản ghi nhớ ràng buộc pháp lý cho dự án đường ống khí đốt Siberia 2. Thông báo này được xem là dấu hiệu cho thấy quan hệ Nga Trung tiếp tục được thúc đẩy bất chấp áp lực từ phía phương Tây. Bữa nào lên đây mình chỉ cho dễ dàng về lợi suất của trái phiếu chính phủ Trung Quốc ấy, nó đã leo lên cái mức cao nhất kể từ tháng 11 năm ngoái này, trong cái bối cảnh các nhà đầu tư chuyển dịch sang kênh cổ phiếu với cái kỳ vọng nền kinh tế lớn thứ hai thế giới có thể vượt qua áp lực lạm phát. Và ngay cả chính phủ Trung Quốc đã tìm cách thúc đẩy thị trường chứng khoán và kích thích đầu tư bằng việc khuyến khích nhà đầu tư tổ chức, chẳng hạn như công ty bảo hiểm này hay các công ty khác, và họ sẽ mua thêm cái cổ phiếu. Đây cái thị trường châu Mỹ này hôm qua đã tăng lên rất là khá này, đây nó tự tăng lên như là một cây lớn dần dài. Và ở bên châu Âu là cũng tăng đó, và chung của châu Á thì hôm qua là cũng tăng tạo cái gap nhỏ ở đây, nhưng mà nó cũng chưa thực sự như là nó có một chút áp lực bán xuống. Chỉ số của Việt Nam thì chúng ta như là sau như là 2-3 phiên giảm rồi trong tuần thì hôm nay là cũng đã tăng lên trở lại. Còn về cái thị trường của Mỹ ấy, cái lập kỷ lục mới ở trong phiên 11 tháng 9 ấy, khi báo cáo cái CPI nhìn chung nó phù hợp với cái kỳ vọng, nó thúc đẩy khả năng Fed hạ lãi suất trong cuộc họp tới đây. Mặc dù cái lạm phát giá tiêu dùng của tháng 8 nó vẫn cao hơn mức mục tiêu 2% của các quan chức của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed. Số liệu nó phù hợp với cái dự báo có thể mở đường để ngân hàng trung ương Mỹ nó giảm lãi suất. Với những cái thông tin như thế thì những cái bằng chứng ấy, nó ngày càng rõ ràng về sự suy yếu của nền kinh tế. Thị trường đang gần như chắc chắn rằng Cục Dự trữ Liên bang Mỹ sẽ hạ lãi suất khoảng 25 điểm cơ bản trong cái cuộc họp 16 đến 17 tháng 9 tới. Ngoài ra cái khả năng cắt giảm lãi suất 50 điểm là nó cũng tăng nhẹ của như là BIS và của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
Đấy, những cái số liệu lạm phát này nó đem lại cái hy vọng cắt giảm cái lãi suất thì nó rõ ràng hơn. Còn ở thị trường Việt Nam chúng ta sau cái 3 phiên liên tiếp là có 3 phiên là hồi phục lấy lại được một phần cái điểm số mà đánh mất sau cái nhịp mà hạ góc bất ngờ đầu tháng 9. Tuy nhiên là đang xuất hiện cái khá nhiều cái tin mà gây nhiễu, điều này là sẽ khiến cho xu thế chung ấy, nó không được đồng nhất. Đấy, hiện tại như bây giờ là các anh chị thấy là ở cái mức cái mức 1.600 điểm này thì 1.600 điểm và như là hôm nay là 1.659 điểm thì nó là cũng là ở một cái vai trò, nó đóng cái vai trò leo đậu và cái hãm lực cung cũng khá là nhiều. Và thị trường là cũng hưởng lợi cái tin tích cực từ thị trường Mỹ với kỳ vọng ngân hàng trung ương hàng đầu này nó sẽ hạ cái lãi suất và giảm bớt cái áp lực tỷ giá. Cảm ơn Dũng nhé. Chơi cổ phiếu rồi mình bán cho ai hả? Trên này mình chơi ở khi mà trên cổ phiếu này mình mua thì mình bán thì nó có người mua, nó như kiểu mình đi chợ ở ngoài chợ trung tâm vậy đó, thì nó có người mua có người bán ở đó nên là không có lo. Cảm ơn bạn đã ghé thăm. Và hôm nay là cũng là thứ sáu, là phiên giao dịch cuối tuần. Đấy, những cái tin đồn nó dò dỉ cái thông tin về khả năng khác thì vẫn khiến nhà đầu tư như là thận trọng. Đấy, kết quả này xác minh ban đầu cho thấy không có cái dấu hiệu là tấn công xâm nhập tội phạm mạng với mục đích đánh cắp về dữ liệu cá nhân hoặc số lượng dữ liệu bị chiếm đoạt trái phép vẫn đang được thống kê và làm rõ. Thì ngoài ra là cái tin tặc cái thống kê này nó ảnh hưởng khá lớn tới cái thị trường. Để mà thêm cái này ra xem nó không có. Sao đây hôm nay của mình gì lắm mà sao nó gì nữa ta? Cái này của mình nó quay cũng rõ lắm mà sao mà tối qua quay nó tối hù ra. Ngộ à? Đây nay quay nhìn thấy mặt đây mà sao kỳ ra đây nè, là cái cho nó cũng tỉnh táo ra. Đó là như vừa rồi là mình có để một số cái thông tin ở thế giới và một số cái thông tin sau bây giờ mình sẽ cập nhật thêm một số cái thông tin ở trong nước. Hiện tại bây giờ tin trong nước thì chúng ta có một số cái thông tin mà chúng ta đáng chú ý như thế này, là Việt Nam đã có 4 ngân hàng thương mại để trở thành thành viên của Liên minh Ngân hàng Thương mại Xanh. Đấy, Alice Fox Grand Commercial Bank ấy, gồm có OCB, ngân hàng HD Bank của ngân hàng thành phố Hồ Chí Minh, ngân hàng MSB là của ngân hàng là thương mại đấy, ngân hàng hàng hải đấy. Thì ở đây khi chúng ta thấy là các ngân hàng ngoài ra còn có MSB và VPBank. Đấy, cái liên minh ngân hàng thương mại xanh này được hình thành nhằm xây dựng cộng đồng các ngân hàng tiên phong tại châu Á trong cái lĩnh vực phát triển xanh. Và Phó Thủ tướng Hồ Đức Phước cũng vừa ký cái công điện về việc báo cáo tình hình và giải pháp quản lý điều hành thị trường tiền tệ, thị trường vàng, thị trường chứng khoán.
Sáng ra uống hết một ly cà phê ra đây này cả nhà. Ly cà phê 14.000. Cắm cái cục sạc rồi đấy. Những cái động thái như là của Phó Thủ tướng Hồ Đức Phước ấy, và cái công điện nó vừa ký ấy, thì nó đem lại những cái động thái này nó nhằm kiểm soát cái biến động để nó đảm bảo an toàn cái hệ thống tài chính và ổn định nền kinh tế vĩ mô. Chính phủ nhấn mạnh cái vai trò phối hợp chính sách giữa ngân hàng nhà nước, Bộ Tài chính và Ủy ban chứng khoán để tăng cái tính minh bạch và cái niềm tin ở trong thị trường. Trong cái thị trường vốn và tài chính này thì nó cũng rất là hay là biến động, thế nên là cần một cái tính minh bạch và cái niềm tin của nhà đầu tư khi mà họ vào, họ cần thiết họ phải như là duy trì cái tính minh bạch của nó. Ngoài ra Thủ tướng Phạm Minh Chính đã yêu cầu hoàn thành cái mục tiêu đưa vào khai thác 3.000 km đường bộ cao tốc, thông tuyến cao tốc từ Cao Bằng tới Cà Mau và trên 1.700 km đường bộ ven biển trong năm 2025. Đồng thời nó bảo đảm cái cơ bản hoàn thành cái dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành. Cảng không quốc tế Long Thành này thì sau một cái giai đoạn đầu tư khá là quy mô và rất là lớn, thì nó cũng đang vào những cái cố gắng để như là nó hoàn thành cái dự án ở trong năm 2025. Ngoài ra thì còn một cái số mà cái thông tin của doanh nghiệp mà chúng ta cũng cần chú ý, đó là công ty doanh nghiệp công ty của Hoàng Anh Gia Lai về HNG đấy, công ty con của Hoàng Anh Gia Lai ấy, nó thay đổi cái điều khoản cái lỗ trái phiếu ngàn tỷ để đầu tư trồng dâu tằm và cà phê. Hoàng Anh Gia Lai sẽ như là chuyển đổi những cái đó để chuyển sang trồng dâu tằm và cà phê, vẫn là phát triển mạnh về cái mảng nông nghiệp, nó là vốn là cái thế mạnh của Hoàng Anh Gia Lai. Và với DSC ấy, họ bị phạt là hơn 700 triệu vì loạt cái vi phạm trong hoạt động chứng khoán. Ngoài ra thì chúng ta còn có một cái doanh nghiệp nữa chúng ta cũng đáng lưu ý, đó là của Oil. Thì tập đoàn Tổng Công ty Dầu Việt Nam ấy, thì như là nó có một cái tăng cường đào tạo toàn diện về nghiệp vụ bán hàng này, an toàn cho trạm sạc xe điện tại các cửa hàng xăng dầu đấy, của VPOI. VPOI thì hôm nay cũng đang nằm ở mức giá 11.6. Ngoài ra là chúng ta còn một số cái thông tin đáng chú ý khác, mà đó là thông tin của VPBank. Đấy. VPBank là khi mà VPBank sắp tham gia cái thị trường tài sản mã hóa, thì sau cái thông tin cái thị trường tài sản mã hóa được đăng tải lên thì nó cũng có tăng một cái đoạn khá là dài. Thì khi mà tăng lên cao đây rồi thì cũng đang có cái áp lực để bán chốt lời xuống, và nó đang chặn đi dần ở mức giá 31.8. Còn đối với Techcombank thì cái này của anh chàng Techcombank này, Techcombank là ngân hàng thương mại cổ phần kỹ thương đấy, thì nó lại có câu chuyện riêng đó của Techcombank, là như là cái câu chuyện riêng của nó thì chính là những cái chuyện cái chế tác cái vàng miếng, và nó mang cái thương hiệu của Techcombank là TCB đấy. Đấy, thì khi mà có như là họ mà đưa được những cái như là cái vàng miếng mà mang thương hiệu Techcombank ra, thì nó có cái khả quan là cái cổ phiếu nó sẽ giữ được cái nhịp tăng. Anh cảm ơn Thanh Thuyết nhé, cảm ơn em rất nhiều. Đang làm đồn chưa hả? Anh cảm ơn em. Anh chào Mai Thế nhá. Lâu lắm rồi mới gặp này em trai. Dạo này khỏe không em? Để lâu rồi mới ghé thăm để anh cấp cái cà lê cho Mai Thế, và để có anh chị em nào mà có gì cái thì mình dễ tương tác hơn.
Thì cái khi mà có cái vàng miếng, ngoài cái vàng miếng của SJC và một số vàng miếng của các công ty khác thì VPBank, Techcombank thì sắp tới nó sẽ có cái chuyện vàng miếng nó mang thương hiệu của Techcombank thì nó sẽ có những cái động thái là thúc đẩy về cái giá cổ phiếu nó sẽ tăng lên. Ngoài ra còn SA thì họ sẽ chốt cái danh sách cổ đông chi trả cổ tức năm 2024 bằng tiền với tỷ lệ tiền mặt là 10%, 1.000 đồng trên một cổ phần. Thì với SFI thì họ sẽ chốt cái cổ tức này trong cái thời gian cũng sắp tới. Còn một số cái thông tin mà đáng chú ý khác là của như là POV kép của công ty xăng dầu ấy là muốn chào bán 281 triệu cổ phiếu mới với giá 10.000 đồng cho cổ đông hiện hữu. Thì trong cái PVO này thì chúng ta như là cũng có thể như là tìm thấy như là cái thông tin của nó cũng khá là nhiều ở trên anh chị nào mà muốn có như là cổ phần ở trong cái công ty khai thác dầu thì chúng ta có thể như là mua với giá 10.000 đồng một cổ phiếu. Và như là nếu mà các anh chị nào mà có nhiều tiền thì các anh chị có thể là mua luôn 281 triệu cổ phiếu mới họ đang bán ra với giá 10.000 đồng. Và ngoài ra thì chúng ta còn có một cái công ty nữa mà đáng chú ý, đó là Kinh Bắc, đó là công ty cổ phần xây dựng vật liệu về xây dựng Kinh Bắc ấy. Nó đóng ở Bắc Ninh ấy, nó cũng sắp khởi công những khu công nghiệp gần 11.500 tỷ đồng ven ở cái ven Vành Đai 5. Và một công ty khác là cũng là công ty xây dựng, đó là công ty của Nam Nông, đó chủ tịch hội đồng quản trị của Nam Nông là đang tiếp tục muốn bán đi 3 triệu cổ phiếu. Các anh chị nào muốn làm chủ công ty xây dựng Nam Nông thì chúng ta có thể vào mua để chúng ta mua 3 triệu cổ phiếu này của anh chàng chủ tịch này. Nói là nó vui vẻ thôi chứ còn thực tế ra 3 triệu cổ phiếu nó cũng khá là nhiều tiền. Đấy, và một cái công ty nữa mà chúng ta đáng chú ý đó là Hodeco. Hodeco thì nó muốn chào bán trái phiếu chuyển đổi thành cổ phần cho cổ đông hiện hữu. Thêm là HSV, một số công ty khác như là HSV liên danh đều cả là huy động 6.000 lao động với 2.600 thiết bị để thi công 150 km đường cao tốc. Còn GIL thì Gilemex là nóng với câu hỏi Amazon vì cắt đơn hàng vì có cái thủ án riêng về cái anh chàng GIL này. Nhìn chung là nó cũng không có gì cả đấy, nhưng nó cũng sẽ ảnh hưởng như là tới như là cái nhìn nhận về cái chứng khoán của công ty. Còn về một công ty thép là nóng khác đó là của Lâm Kim. Cái Lâm Kim thì cái giá của Lâm Kim thì bây giờ nó đã về cái mục tiêu cái đỉnh cũ 20 nên là nó đang có chiều chốt lời rồi. Nhìn chung cái tín hiệu bán cũng chưa mạnh nên tùy khẩu vị chúng ta có thể như là chốt lời ở cái anh chàng Lâm Kim ạ. Hôm nay là chúng ta thấy là nó cũng lên là khá đồng đều chứ nó cũng chưa có cái gì nào gì cả. Về cái xu hướng thép nhóm thép mới thì mở ra lên cái lực cầu nó còn khá mạnh, và bối cảnh về cái nhóm tài chính thì vẫn còn đang giằng co tạo điều kiện cho cái họ cổ phiếu của thép và nhóm liên quan đầu tư công mua mới hỗ trợ mạnh của Nam Kim thì nó vào cái tầm 18.5 đến 19. Về những cái doanh nghiệp mà đầu tư công thì nó đang bước vào những cái tháng cuối năm là nước rút nó hoàn thành cái mục tiêu, nên là giờ mặc dù biến động giằng co nhưng nhu cầu vẫn xuất hiện dài thêm nếu có tin có những tin hỗ trợ. Với cái nhóm của VCG, HHV, CTI và KSB thì cũng đang quay lại những cái vùng cũ, thì những cái này là nó thuộc nhóm đầu tư công
nên là chúng ta cũng có thể là kỳ vọng là nó sẽ có bứt phá ở trong mức giá trong những phiên sắp tới. Và em chào anh Thông nhá, chúc anh ngày mới vui vẻ anh Thông ơi, ngày mới vui vẻ, sức khỏe và nhiều thành công nhé. Sáng giờ uống hết ly cà phê này. Giờ mới quay sang uống trà đây, hết cà phê thì lại uống trà. Ho quá không hút thuốc thì nó thèm, mà hút thuốc thì nó lại cứ ho như con vạc để chết thì này. Và hôm nay là chúng ta bắt đầu rồi, chúng ta đi biển và sơ để như là trong cái thị trường, cái biến động của thị trường thì hôm nay thì nó cũng được 210 mã tăng, nó giảm chỉ có 72 mã thôi và đứng giá là 57 mã. Chúng ta có thể thấy ở ngay ở trên cái biểu đồ tổng kết như thế này. Về nghĩa là cái phân bố dòng tiền ấy, thì cái giá trị bán mua thì nó tăng lên hơn 6.000 tỷ rồi. Bên này thì bán thì cũng mới công làm chưa tới 2.000 tỷ. Còn về cái giao dịch nước ngoài thì hôm nay thì sau cái phiên ngày hôm mùng 10 tháng 9 thì phiên 11 này họ cũng giảm bán, và phiên này là cũng bán nhẹ thôi chứ không có bán mạnh. Thế còn bên tự doanh thì sau 3 phiên mua thì hôm qua họ bán mất một phiên và nó bị bán đổ xuống hết một phiên. Phiên hôm nay họ cũng đang tích cực họ mua lại. Những cổ phiếu mà tăng đáng chú ý hôm nay là đang là Hòa Phát này, đó là SHB này, GX, ngoài ra còn VIP, còn Thế Giới Di Động thì nó đang bị bán. Thế Giới Di Động cũng đang bị bán hết 41,32 tỷ. PNX là cửa hàng công ty xăng dầu ấy, nó cũng đang bị giảm xuống được mất 21,63 tỷ đồng. Thì những cái mã bị bán hôm nay thì nó cũng không có nhiều, còn những cái mã như là tăng thì cũng khá là tốt. Như Techcombank này có cái thông tin là chế tác vàng miếng thì hôm nay nó cũng tăng lên, người ta đang mua vào là hết 41,18 tỷ đồng này, nó gần 550 tỷ rồi. Từ giờ tới chiều chắc nó được hơn 100 tỷ. Ngoài ra thì còn là Masan cũng đáng chú ý này, FPT này, FPT là cái giá trị của nó là cũng mua dòng là hơn 30 tỷ, 38 tỷ rồi, gần 40 tỷ rồi. Còn thanh khoản ngày hôm nay thì chúng ta có thể xem ở đây, chị Ánh đang phát trực tiếp có thông báo lên này, thì đơn vị Vlog cũng đang phát trực tiếp cái gì đây. Do đang live nên là chưa thể ủng hộ được các anh chị em, tôi tính sau. Cái thanh khoản ngày hôm nay thì nó cũng tương đương ngày hôm qua thôi, và buổi sáng thì nó mua nhiều hơn, tới giờ này thì cái lượng mua nó giảm đi mất một chút. Thế nhưng mà nhìn chung là nó cũng chưa có gì như là đáng để lo ngại trong cái thị trường chứng khoán ngày hôm nay. Rồi bây giờ chúng ta quay sang cái thị trường phái sinh một chút. Ở trong cái thị trường phái sinh thì thường thường là nó sẽ đi cùng, đi song song với như là cái nhóm VN30 của chúng ta. Thì mai mốt là cái nhóm VN50 nữa, thì nhưng mà nó chưa có gì cả. Ở trong cái nhóm VN30 của chúng ta thì ngày phiên hôm nay thì tới giờ này thì cũng đang có chịu cái áp lực bị bán xuống, thì nó cũng chưa có gì gọi là nó khởi sắc. Nó cũng giống như kiểu phiên hôm qua thì nó đánh võng như kiểu xuống rồi nó lại quay lên, nhưng mà để như là quay lên được nữa hay không nó có thể tùy theo và cái sức mua của thị trường. Sức mua thị trường nếu mà nó người ta bỏ tiền vào ta mua ở trong cái nhịp giảm như này, người ta mua nhiều thì thị trường nó sẽ tăng. Thế còn cái chênh lên mà người ta bán nhiều thì thị trường nó sẽ giảm. Đấy là cái nguyên tắc bất di bất dịch của cái nhu cầu cung và cầu.
Nếu mà cung dư thì chắc chắn thị trường nó giảm, còn cầu dư thì chắc chắn thị trường này sẽ tăng. Và bây giờ chúng ta chuyển sang một chút về phân tích về cái thị trường phái sinh. Ở trong phái sinh thì chúng ta có thể thấy là để mở cái phái sinh ra thì chúng ta có thể xem được như là cái thị trường phái sinh ở trong cái hợp đồng phái sinh gần nhất. Thì ở đây trong cái phiên ngày hôm nay thì từ lúc hôm nay là phiên giao dịch phiên ngày 12, thì sau một cái nhịp tăng của như là hồi sáng thì bây giờ thị trường phái sinh nó đang giảm xuống, và như là khi hồi sáng khi thị trường tăng lên 1863 điểm, bây giờ như là xuống thị trường đang phái sinh đang chịu áp lực bán xuống là chỉ còn có 1841 điểm thôi. Như trên thị trường phái sinh này, như phiên sáng mà các anh chị nào bán được ở cái đỉnh của phiên sáng ngày hôm nay nó 1862 điểm, xuống bây giờ xuống còn 1842 điểm như thế này, thì các anh chị mỗi một cái vị thế hợp đồng này các anh chị cũng đã có lãi được 3 triệu, được xem nào, được 2 triệu. Đấy, từ 62 là xuống 42 đây, chúng ta như là được 20 điểm, mình cứ gọi là nhẹ nhẹ được 20 điểm là chúng ta đã có được 2 triệu ở trong một cái lệnh bán cái hợp đồng, một hợp đồng. Khi mà các anh chị bán ở cái đỉnh của nó là 1861, và bây giờ nó xuống như là 1839, chúng ta được 2 triệu. Đúng không? Các anh chị có 3 hợp đồng thì các anh chị sẽ được 6 triệu, các anh chị 10 hợp đồng thì các anh chị được 20 triệu. Là từ lúc 9 giờ 02 phút và bây giờ là 10 giờ 8 phút ạ. 10 giờ 08 thì nếu mà các anh chị có 10 hợp đồng thì các anh chị có 20 triệu trong phiên giao dịch của sáng ngày hôm nay. 10 hợp đồng ở đây thì các anh chị cũng lưu ý rằng là một hợp đồng để chúng ta như thế là được để giao dịch trên thị trường phái sinh thì mỗi một hợp đồng này là chúng ta là phải có tối thiểu là khoảng 30 triệu. 30 triệu thì các anh chị có 3 hợp đồng thì các anh chị phải đầu tư vào hết 100 triệu. Và các anh chị đi lệnh mà nó đúng hướng như thị trường giảm xuống, các anh chị đoán thị trường nó giảm xuống thì các anh chị bán ở 1862 này, 60 đi, mình cứ gọi bình quân là 60, thì khi mà nó xuống tới 1840 thì các anh chị sẽ được lãi được 20 điểm. Thì cứ một hợp đồng cứ một điểm thì nó trị giá là bằng 100.000, mà các anh chị đầu tư vào 30 triệu mà các anh chị đặt lệnh bán từ lúc 9 giờ và bây giờ là tới 10 giờ thì cứ một hợp đồng là các anh chị được lãi được 2 triệu. Và một hợp đồng đó để mình giao dịch được ở đây thì các anh chị phải đặt ký quỹ vào là 30 triệu. Và nếu các anh chị 30 triệu đó mà các anh chị có 3 hợp đồng là các anh chị đầu tư vào hết 100 triệu, thì như là từ phiên sáng từ sáng các anh chị đặt lệnh bán đi đúng chiều và tới 10 giờ như bây giờ thì 3 hợp đồng là các anh chị được 6 triệu, các anh chị lời ngay từ lúc 9 giờ và tới bây giờ là 10 giờ 10 phút. Đấy là cách giao dịch của sàn phái sinh. Còn khi các anh chị nếu mà các anh chị đặt mua thì cái yêu cầu của thị trường là khi mà chúng ta đặt mua thì thị trường nó phải tăng lên thì chúng ta mới có lãi. Còn nếu các anh chị đi đặt mua mà thị trường nó xuống thì cái phái sinh của chúng ta sẽ bị lỗ nhá các anh chị nhá. Ở đây các anh chị có thể bán ở đây, các anh chị đặt một cái lệnh bán ở chỗ 1800 này thì xuống lên 1840 và 1640 là các anh chị được lãi được 20 điểm. 20 điểm này là tương đương với 2 triệu đồng. Là một hợp đồng này các anh chị phải ký quỹ là tối thiểu là 30 triệu. Thì khi mà chúng ta như thế là nó ở đây, giả sử như là bây giờ thị trường nó đang giảm về tới 1000, mình nói đơn giản đây, giả sử cái điểm mua của chúng ta nó ở cái điểm đây thì nó vào 1813 chẳng hạn. Đó, như cái phiên ngày hôm qua, phiên ngày 11 tháng 9 thì khi các anh chị đặt điểm mua ở đây 1812 và các anh chị giữ nguyên cái lệnh mua này, các anh chị không bán, tới sáng ngày các anh chị bán thì cái chỗ này thì cái lệnh mua của chúng ta đây 1800 gọi là 10 điểm đi, 1810 điểm, mà khi chúng ta bán ở đây thì chúng ta bán là 1860. Như vậy là các anh chị từ tối hôm qua tới giờ từ lúc khoảng 13 giờ chiều hôm qua và tới 9 giờ sáng ngày hôm nay thì các anh chị lãi được 5 triệu nhé một hợp đồng.
Thì cái chỗ này là chúng ta như là khi mà đặt lệnh mua ở đây và khi mà tới 9 giờ thì chúng ta bán thì chúng ta như là lãi được được 50 điểm. 50 điểm là nó tương đương với 5 triệu đồng tiền mặt, và nó sẽ được chuyển về tài khoản cho các anh chị trong 9 giờ của phiên giao dịch ngày gần nhất. Ngày hôm sau đấy, coi như là ngày hôm sau là sẽ tất toán cái hợp đồng lãi lỗ gì nhỉ. Nếu mà lỗ thì các anh chị sẽ bị trừ đi 5 triệu, các anh chị đặt đi đúng hướng lãi thì các anh chị được cộng thêm 5 triệu vào. Và nếu các anh chị đầu tư 100 triệu thì từ đây thì các anh chị mua ở đây là 3 hợp đồng thì lên tới lúc 9 giờ từ hôm qua là các anh chị mua vào lúc 1 rưỡi đi, lúc 1 rưỡi thì nó mới có 1.810 điểm thôi. Và tới bây giờ là khi mà tới 9 giờ sáng ngày hôm nay thì các anh chị bán ở cái chỗ cái điểm cao này là các anh chị đã lãi được 5 triệu một hợp đồng. Và như vậy là các anh chị đầu tư 3 hợp đồng là nó vào khoảng 100 triệu thì các anh chị từ trưa hôm qua và tới sáng hôm nay là các anh chị được lãi được 15 triệu trong cái điểm mua và điểm bán như thế này. Còn trong phiên giao dịch thì lúc nào nó có những cái động thái lên xuống như thế này, thì khi mà chúng ta các anh chị đặt lệnh bán ở đây, các anh chị đã bán chốt lãi ở đây rồi là cái phiên qua, thì trong cái phiên ngày hôm nay các anh chị đặt lệnh bán từ lúc 1861 xuống 1840 để các anh chị có lãi thêm 2 triệu nữa. Nhưng mà với điều kiện là các anh chị phải đặt lệnh nó đi là đúng hướng thị trường. Nếu mà thị trường giảm mà các anh chị mà mua ấy, thì mua mà nó bị đi ngược lại ấy, thì chúng ta sẽ bị lỗ với số tiền tương đương như thế nhé. Nên là khi mà chúng ta vào đặt lệnh trong thị trường phái sinh là các anh chị phải nghiên cứu rất kỹ càng, tại vì khi mà đi lệnh sai là chúng ta sẽ bị lỗ với số tiền tương đương. Lãi bao nhiêu thì lỗ bấy nhiêu đấy, chứ không phải là cũng không phải dễ ăn đâu. Nên là khi mà xuống đây rồi ấy, mà thị trường chỗ này đấy mà chúng ta cảm thấy là nó có thể tăng lên được, chúng ta có thể đặt một cái lệnh mua ở đây. Và khi lệnh mua này của chúng ta đặt ở đây mà như là thị trường nó đảo chiều nó tăng lên đấy, nó tăng lên mà nó đảo chiều nó đi ngược lên, đang ở đây mà nó đi lên như thế này thì chúng ta có lãi. Còn nếu mà nó đi xuống này mà chúng ta đặt lệnh mua thì chúng ta sẽ bị lỗ ngay ở những cái khoản đi xuống này nhá. Ở đây chúng ta đang đặt lệnh là 1839 đấy. Nếu mà thị trường ta mua ở đây là khớp lệnh ở chỗ này là 1 hoặc 5 10 hợp đồng gì đó mà khớp lệnh ở đây, mà nếu thị trường mà nó đi lên thì chúng ta có lãi. Còn nếu mà đấy là chúng ta mua nhé. Còn nếu mà thị trường đi, chúng ta đặt ở đây mà nó giảm xuống, chúng ta mua đặt lệnh mua mà nó giảm xuống như thế này là chúng ta bị lỗ ở đây nhé. Nên là các anh chị là lưu ý trong thị trường phái sinh là mua thì thị trường phải tăng, và bán thị trường nó sẽ giảm. Bán thì thị trường phải giảm, chúng ta có lãi. Chứ không phải là như bên chứng khoán cơ sở, bên thị trường chứng khoán cơ sở này thì chúng ta có thể mua để chúng ta chờ cho nó lên thì chúng ta bán. Thế nhưng phái sinh thì nó luôn nó đi hai chiều. Nếu như ở đây mà chúng ta như là có một cái lệnh bán ở đây đó, mà thị trường nó xuống, nó quay đầu nó đi xuống dưới này thì chúng ta có lãi nhá, mà chúng ta phải bán ở đây thì khi xuống đây nó có lãi. Hoặc là chúng ta bán ở trên này, bán ở khu vực trên này thì chúng ta sẽ có lãi. Còn nếu mà ở khu vực trên này ấy, mà chúng ta lại đặt cái lệnh mua ở đây nó tuột xuống đây thì là chúng ta sẽ lỗ tương đương với cái số điểm mà nó bị giảm đi. Đấy là cách chúng ta giao dịch ở trên thị trường phái sinh. Nó cũng rất đơn giản nhưng mà cũng rất là phức tạp. Tiền nói chung là đụng tới tiền thì nó rất là khó để như là cho chúng ta có những cái quyết định nó chính xác. Bây giờ khi thị trường mà cái biểu đồ kỹ thuật nó đi lên như thế này rồi thì chúng ta có thể nhìn ra rất rõ. Tôi muốn mua chỗ này cơ, tôi muốn mua ở đây và lên trên này tôi mới bán. Rõ ràng cứ một hợp đồng thì chúng ta mua ở đây, lên đây này chúng ta lãi được 5 triệu trong một ngày. Thế nhưng mà nếu mà các anh chị ở chỗ này mà các anh chị không thể nào nhìn được thấy nó đi lên thì các anh chị mà đặt cái lệnh bán tiếp ở chỗ này ấy, thì ôi giời ơi thì các anh chị cũng sẽ lỗ lại đồng nghĩa với cái số tiền mà các anh chị lãi. Còn thị trường thì nó luôn luôn lên xuống như thế này, nhưng quan trọng là chúng ta như là phải phán đoán được cái xu hướng là thị trường nó đi lên hay là đi xuống, thì khi đó chúng ta mới có cái lệnh để chúng ta như là
có những cái mức mình ghi lệnh hợp lý. Thế nhưng 100% là những cái giao dịch khi mà chúng ta vào đây chúng ta giao dịch ở trong cái thị trường phái sinh này, không phải ai cũng đủ kiên nhẫn, không phải ai như là cũng đủ cái bản lĩnh để mà ngồi xem cái thị trường nó tăng lên một khúc dài này xong nó xuống một khúc dài như thế này là để như là để chúng ta đi lệnh. Cái khó của thị trường phái sinh nó ở chỗ đó, và khi mà đi vào chúng ta các anh chị sẽ bị những cái lệnh nó sẽ bị nó làm gây nhiễu, mình sẽ bị ảnh hưởng với cái tâm lý. Cái thứ nhất là khi có lời rồi mà không chịu chốt, cái thứ hai nữa lỗ rồi mà không chịu cắt thì đương nhiên thì chúng ta sẽ bị thua lỗ ở trên thị trường phái sinh. Vâng, cảm ơn tất cả các anh chị em đã luôn đồng hành và ủng hộ cho Nguyễn Chính. Cảm ơn Mai Thế nhé, cảm ơn anh Dũng, cảm ơn em Thanh Tuyết vẫn đang đồng hành và cho máy hỗ trợ nhé. Anh cảm ơn tất cả các anh chị em và các bạn rất nhiều, và mến chúc tất cả các anh chị em và các bạn luôn luôn vui vẻ, sức khỏe, nhiều thành công trong cuộc sống. Hiện tại thị trường bây giờ nó cũng chúng ta có thể xét qua là trong tăng lên 185 mã tăng, giảm thì 96 mã, thì cái mã tăng nó vẫn còn đang áp đảo ở trên toàn thị trường chung. Thế còn như là riêng về cái thị trường của VN30, chúng ta có thể thấy ở trong VN30 thì cái áp lực của bán thì nó đang tăng lên ở cái nhóm cổ phiếu chứng khoán lớn nhất thị trường Việt Nam. Thì bây giờ nó có 18 mã giảm và 9 mã tăng, 3 mã đứng giá. Thì những mã tăng thì gồm có ngân hàng ACB này, có BIDV, ngân hàng Công Thương và GAT. GAT là tổng công ty khí đấy, ga đấy. Và ngoài ra còn tập đoàn cao su Việt Nam cũng đang tăng. Ga thì trở về đứng giá rồi. Đấy, những cái mã màu vàng này là chúng ta thấy là nó đang ở mức độ đứng giá nhưng không lên mà nó cũng chưa xuống. Thế còn tăng lên thì tăng mạnh lên sau những cái mã VN30 sau một phiên hồi sáng ấy, thì nó tăng lên là cũng khá là đồng đều. Nhưng bây giờ nó cũng đang gặp cái áp lực bán giảm xuống. Các anh chị đã có những cái người ta có những cái vị thế sẵn rồi, người ta sẽ chốt lời ở những cái đỉnh cao như thế để như là người ta đã an toàn cái tài khoản và người ta có lời, người ta sẽ chốt lời. Vâng, lần nữa xin cảm ơn tất cả các anh chị em đã luôn ghé luôn đồng hành ủng hộ cho Nguyễn Chính ạ. Mỗi một các anh chị ghé vào và động viên nó một cái động lực rất lớn để cho Nguyễn Chính có thể tiếp tục công việc của mình và hỗ trợ cho các anh chị ở trên thị trường chứng khoán. Thì ở đây khi chúng ta thấy những cái thị trường mà chúng ta có thể thấy ở cái thị trường phái sinh như thế này thì chúng ta có thể như là định hướng được nó một phần. Đấy, thị trường bây giờ nó đang đi xuống thì chúng ta khả năng là nó sẽ đi xuống nữa, thì chúng ta có thể đặt những cái lệnh bán ở những cái tầm trên như thế này. Khi mà cái lệnh bán này không lệnh thì chúng ta chờ nó xuống dưới này và chúng ta chốt lãi thôi. Đó là thị trường phái sinh ạ. Phái sinh thì người ta gọi là mua bán khống ấy. Thị trường mua bán khống thì thường nó khốc liệt hơn thị trường cơ sở, nó có áp lực, nó chốt lãi ngay từ trong phiên, nên là nó không phải như thị trường cơ sở chúng ta có thể giữ 5-10 năm được. Thế nhưng mà trong cái thị trường phái sinh thì nghĩa là một hợp đồng nó chỉ tồn tại 1 tháng rồi. Và đó cũng là một cái áp lực, nó cũng là một cái khó, và nó cũng là một cái hấp dẫn của thị trường phái sinh. Các anh chị có thể là chốt lời ngay trong 1 giây, 2 giây, nó có thể chúng ta có thể chốt lời được ngay. Đấy là cái thị trường phái sinh này là như thế. Thì chúng ta luôn luôn có những cái động thái mua và bán để chúng ta có thể chốt lời cân lỗ ở trên thị trường phái sinh. Với thị trường phái sinh Việt Nam thì thực sự thì nó chưa có mạnh như là những cái thị trường phái sinh của nước ngoài. Thế nhưng mà nó cũng đủ khốc liệt để cho các anh chị như là phải nghiên cứu rất kỹ càng và trước khi đầu tư. Anh cảm ơn Ma Thế nhé.
Em chào chào em Hương Vị Cuộc Sống, chúc em ngày mới vui vẻ nhé, luôn luôn vui vẻ, sức khỏe và nhiều thành công nhé. Lên đây em ở Sa Mai An Giang thì lên mua ít cổ phần của công ty Sa Mai An Giang. Sa Mai An Giang có nhiều công ty lớn lắm ạ. Mua rồi làm chủ luôn, nên lên làm thay chủ tịch hội đồng quản trị luôn. Đó nên là khi mà tất cả các anh chị em mình chúng ta lưu ý ở trong cái thị trường phái sinh thì nó không có nhẹ nhàng, nó thoải mái như ở bên thị trường cơ sở. Thị trường cơ sở này thì chúng ta chỉ cần mua một cổ phiếu nào đó, chúng ta có thể giữ 5, 15, 20 và 30 năm sau. Thế nhưng mà trong cái thị trường chứng khoán cơ sở phái sinh thì nó chỉ như là tồn tại cái hợp đồng tương lai, nó theo chỉ số của VN30 là nó chỉ là 1 tháng. Nên tất cả những cái hợp đồng mà khi chúng ta sử dụng, chúng ta mua và bán ở trong 1 tháng đó, nó sẽ được kết toán vào hàng ngày và 9 giờ sáng ngày hôm sau, thì tất cả số tiền lãi hay lỗ của các anh chị sẽ được chuyển về tài khoản cho các anh chị. Hiện tại như ngày hôm qua thì khi các anh chị mà mua đặt một lệnh mua và chúng ta có sở hữu một hợp đồng thôi, từ lúc 1.800 này thôi, nó vào khoảng trưa ngày hôm qua đó, và tới 9 giờ sáng ngày hôm nay các anh chị chốt lời ở cái đỉnh 1.860 này, thì các anh chị đã được lãi 5 triệu nhé, một hợp đồng. Và để duy trì một hợp đồng thì các anh chị phải có tối thiểu trong tài khoản là 30 triệu. Thì 30 triệu này các anh chị có thể sử dụng để các anh chị mua một hợp đồng từ phiên trưa ngày hôm qua, và như là tới 9 giờ sáng này và các anh chị có thể thanh lý luôn cái hợp đồng này và bán ở cái mức giá mức 1.861 điểm. Và khi các anh chị mua ở 1.786 điểm, chỗ này là lên mấy chục điểm ạ, thì các anh chị có lãi được mấy triệu rồi. Cứ một hợp đồng thôi. Thế nhưng mà để duy trì được cái này thì các anh chị phải có trong tài khoản là 30 triệu trên một hợp đồng để chúng ta có thể mua, chúng ta bán nhé. Cái phiên ngày hôm qua 13 giờ đây là 1.813 này, 1.813 là ở cái điểm mua này, thì chúng ta đặt điểm mua ở đây và tới 9 giờ sáng ngày hôm nay chúng ta 1.860 63 gì đây, thì chúng ta được 50 điểm. 50 điểm là tương đương với 5 triệu đồng nhé. Nên là các anh chị có thể như là đặt mua ở đây và bán ở đây. Chúng ta như là từ trưa hôm qua tới trưa ngày hôm nay là chúng ta đã có nắm chắc được 5 triệu đồng. Và nếu mà ở cái điểm này mà các anh chị như là phán đoán cái thị trường nó quay trở xuống thì các anh chị đặt một cái lệnh bán ở đây, và khi khớp lệnh bán này ở 1.860 và bây giờ nó chỉ còn là 1.839,40 thôi, là chúng ta đã được lãi thêm được 20 điểm nữa. Là như vậy một hợp đồng bán ở đây là chúng ta hạ xuống ở mức này và chúng ta đã thêm được 2 triệu trên một hợp đồng. Nếu các anh chị đầu tư vào 100 triệu 3 hợp đồng thì các anh chị có được 6 triệu trong một cái lệnh bán 3 hợp đồng này ở mức 1.862 và các anh chị chốt lãi ở mức 1.840. Là như vậy các anh chị cứ một hợp đồng là 2 triệu, 20 điểm là nó tương đương với 2 triệu. Thì khi các anh chị được 3 hợp đồng thì nó được 60 điểm thì các anh chị được 6 triệu. Nếu các anh chị có 10 hợp đồng thì các anh chị sẽ có 20 triệu ngay ở trong cái điểm bán từ 9 giờ sáng và tới giờ này các anh chị chốt là 10 giờ 25 phút. Khi mà cái biểu đồ giá mà nó chạy đi như thế này rồi là chúng ta có thể nhìn thấy nó rất rõ ràng. Thế nhưng cái khó nhất của nhà đầu tư là các anh chị sẽ đoán ở những cái chỗ này, các anh chị không thể biết được đó là cái chỗ này là nó tăng lên hay nó giảm xuống tiếp. Thì những cái chỗ này là nó cái khó nhất của như là các nhà đầu tư chứng khoán phái sinh là khi chúng ta vào đặt lệnh. Và cái biểu đồ nó đi hết như thế này rồi thì chúng ta biết bán ở đây là chúng ta sẽ có lãi và chúng ta sẽ chốt lãi ở đây. Thế nhưng mà những cái thị trường và cái đoạn tiếp theo này nó đi như thế nào thì các anh chị nó cần phải có những nghiên cứu rất là chuyên sâu thì chúng ta mới có thể có những cái quyết định đúng đắn mà nó không ảnh hưởng tới cái số tiền đầu tư của các anh chị. Giả sử nó đang xuống như thế này mà chúng ta như là đặt một cái lệnh mua, đặt lệnh mua ở cái khu vực này mà nó lại xuống thấp hơn dưới này nữa thì đương nhiên là chúng ta sẽ bị lỗ.
Thế còn nếu mà chúng ta đặt mua ở đây khi mà nó tăng lên thì chúng ta sẽ có lãi. Đó là những là cái nguyên tắc chơi trên thị trường chứng khoán phái sinh. Nó cũng nhìn thì nó cũng khá là đơn giản, thế nhưng mà lúc va chạm mà đem đầu tư tiền vào ấy, thì những cái quyết định nó thường nó đều có những cái áp lực rất là lớn. Đụng tới tiền thì nó cái áp lực nó dữ lắm, chứ không phải là cái chuyện mà mình có thể như là cứ nhìn theo cái biểu đồ này rồi nói trước nó nói sau là cũng không có được đâu. Nên nó phải có cái nghiên cứu rất là chuyên sâu nếu mà mình không muốn bị thua lỗ ở trên thị trường chứng khoán. Đấy là những cái chia sẻ của mình cho các anh chị em, và những anh chị em nào mà có hứng thú và có nhu cầu đầu tư, các anh chị em có thể liên hệ trực tiếp với mình qua cái số điện thoại của mình và cái ID của tư vấn chứng khoán của Tân Việt. Cái ID seller của mình là 5141. Các anh chị có thể vào công ty cổ phần chứng khoán Tân Việt và các anh chị đăng ký seller 5141 thì đó sẽ gặp được mình. Thị trường thì nó cứ luôn luôn nó lên xuống, giá cả thì lúc nào nó cũng biến động rất là nhiều, nên là chúng ta có thể xem được những cái như là giá cả lên xuống của từng mã cổ phiếu trên bảng điện tử như thế này. Tất cả các anh chị đều có thể theo dõi được những cái khớp lệnh, cái mức giá được khớp ở giá bao nhiêu, và bên người ta bán là bao nhiêu và bên người ta mua là bao nhiêu. Chúng ta có thể như là được xem được trực tiếp ở trên trên cái bảng điện của thị trường chứng khoán như các anh chị nhé. Để mà lại cái này nó cái biểu đồ nó đi nó không tổng thể. Thu nhỏ nó lại thì chúng ta thấy nó cái biểu đồ nó đi. Đây là thị trường chứng khoán Việt Nam thì chúng ta có thể thấy là những cái số lượng tăng giảm và số lượng đứng giá. Còn là như này về cái phân bố dòng tiền thì chúng ta có thể thấy ngay là những cái mã tăng giảm thì nó thấy ở trên cái bảng điện như này, và chúng ta theo dõi được khá là vui mắt đấy. Anh cảm ơn nhá, cảm ơn Thắm nhá. Cảm ơn tất cả các anh chị em đã luôn đồng hành và ủng hộ cho Minh Chính. Cảm ơn các anh chị em, các bạn rất nhiều.
sáng ra cái việc lọ xọ về kia thế này. Thanh Trà Vinh, Thanh Trà Vinh một ngày đi cắm câu để làm món cá đồng. Đây mở lại lên để mình nhìn cho nó nhảy nhót cho nó khoái. Đó, thị trường hồi phục lên, tăng lên này. Đó, 1854. Trên này chắc là giống xuyên qua quá. Cứ tới tầm trưa này rồi sau 2 giờ bắt đầu mới kéo lên. Cái Vietjet này tăng lên 146.500 này. Z tăng khá tốt này, Vinamilk cũng tăng này, Vinamilk tăng lên được 1.200, 62.400 cổ phiếu. Ngoài ra còn một số những cái mã khác cũng đang đang tăng để kéo thêm cái mức giá là cao lên được một chút. Ở đây sau một hồi thị trường như là xuống 9 mã giảm thì bây giờ như là trong VN 30 rồi, VN 30 cái mã tăng nó đang áp đảo lên là 17 mã, và thị trường phái sinh như là cũng quay đầu tăng lên từ lúc bắt đầu từ lúc 1836 thì thị trường bắt đầu đảo chiều tăng lên được 1854. Như vậy là nó đã tăng lên được thêm 20 điểm như đây cả nhà. Nếu các anh chị đặt lệnh mua ở chỗ này thì các anh chị lên đây các anh chị lại có thêm được 2 triệu nữa đấy ạ.
Do đây cái phòng phát live của mình nó không có cách âm nên nó hơi ồn, nên là các anh chị và các anh chị thông cảm nhé. Ở đây nó có một số cái nội dung mà mình chưa có cần phải cho nó cái phụ đề vô. Ở đây mình sẽ sử dụng cái Google dịch để mình đưa vào cái phụ đề cho video. Ngoài ra như thế là bây giờ trên YouTube nó cũng có thêm cái là dịch tự động, nên là cũng khá là đơn giản so với những cái video trước mà chúng ta chưa có thêm phụ đề. Phụ đề ở đây mình chỉ để cái phụ đề tiếng Anh thôi. Ra được cái là để phụ đề nó có phần mềm dịch này thì nó khá là nhanh, khá là dễ. Chỉ cần copy ra dán vô chỗ cái file dịch này là chúng ta có một cái phụ đề cho video. Rồi và qua bên này tập paste cho là xong. Rồi ta sell và xuất bản. Còn về phụ đề ở trong nội dung video thì chúng ta vào cái phụ đề giữa này, chúng ta cho nó dịch tự động, cho dịch tự động ở đây. Rồi như là I had also lot thì to show satisfaction in HD set free in price, xuất bản xong.
Như vậy là video của chúng ta đã có thêm phụ đề. Thế là phụ đề khá là đơn giản đúng không? Còn những video nào mà chúng ta muốn cho thêm phụ đề nữa thì ta có thể để vào đây. Cho nên phụ đề đây là có rồi, chắc không cần phải thêm nữa. Để phụ đề tiếng Việt, phụ đề tiếng Anh nó dịch tự động là xong. Kể ra cũng đơn giản ha cả nhà. Thấy cái gì nó cũng đơn giản quá mà thực sự nó cũng không đơn giản tí nào. Bây giờ 45 rồi. Cho thị trường lên được 1.800 thì cho bà con các nhà đầu tư khỏe một chút. Bên này X lên 365 này em mà đi banh lên 26.8. Thì ở đây các anh chị em mình cũng có thể như là vào đây để chúng ta theo dõi những cái mã cổ phiếu tăng giảm như thế nào. VPBank này, Techcombank này, Techcombank này tăng này. Tập đoàn Vingroup là tăng được 1.000 này, Vietjet của chị Phương Thảo này tăng được 1.001 rồi. Của anh Vượng bây giờ mới tăng 1.000 là hơi thấp thôi nha. Thường những mã này tăng 17-8 ngàn. Chúng ta có thể xem là HNX30 xem nào. HNX30 cũng tăng khá tốt này, nó sành Bitcoin này, Lam Mekong này, bọc ống dầu khí Việt Nam này, PVC này, PVS này, dịch vụ kỹ thuật dầu khí này, PVD đâu mất tiêu này, PVD bên sàn hao mà. Upcom này thì những cổ phiếu này nó nhỏ con. Cổ phiếu về ACM khoáng sản Á Cường này thì chưa tới 1.000 đồng một cổ phiếu này. Mấy trăm đồng. Nataco những công ty mà nó có cái giá cổ phiếu mà nó không bằng ly trà đá này thì nhiều khi là cũng rất là khó nha, không phải là mình cứ vào mua là có lãi đâu nhé cả nhà nhé. Kiếm những cái cổ phiếu tốt và cái thanh khoản là cao thì chúng ta lên sử dụng và chúng ta lên mua ở trong cái rổ VN30 trên hàng HNX hoặc là VN30 và HSX. HNX đây là VN30 của HNX là trên sàn Hà Nội nhé. Còn đây HSX này chúng ta sẽ xem được ở trên sàn chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh. Như các chị đang xem ở trên này là xem trên bảng điện của thị trường chứng khoán cơ sở. Ở đây là cái biểu đồ của thị trường chứng khoán phái sinh. Sẽ chóng mặt cho trẻ con. Sáng ra uống cà phê uống trà rồi cái này muốn say luôn là. Đấy, các anh chị có thể xem là chúng ta như là đều có thể như là phán đoán cho thị trường cái đi lên đi xuống như thế nào. Một cái góc độ này xem cũng rất khá là thú vị đấy. Ở đây là đơn giản là chúng ta nó cũng đã tạo ra một cái đường xu hướng là đi lên.
đang cố gắng mua bán và neo chốt chặn những khu vực lên xuống như thế này thôi để đừng có để nó đi quá. Cái điểm mua trên này là điểm bán này, dưới này điểm mua. Chúng ta lưu ý ở trong những cái điểm mua bán như thế này. Hello Kenran nhá, Kenran. Hello, thank you so much my friend Kenran. Thank you so much, have a fun. Kenran có chơi cổ phiếu không vậy Kenran? Kenran. Kêu bạn nhá. Chỗ này đang sập sình, đang đi lẹ đang leo giá thì ngang ở đây này. Cái này RSI mới có xuống phân nửa giá thôi, đấy RSI đã về cái hơi bị thấp xuống phần giá bán này, chưa thực sự nó khởi sắc. Đó, nhờ lãi lúc mấy giờ ra 10 giờ 15 này ta đặt một cái lệnh mua ở đây là 1838 này, lên tới đây là 1838 này, lên ngày kia lên tới đỉnh cao này bán 1858 này, ta đã lãi được 20 điểm như đây. 20 điểm này tương đương là 2 triệu nhé cả nhà. Thế còn cái đoạn lình xình này thì chúng ta không nên tham gia nhé, chúng ta lên tham gia ở những đoạn có đi có những cái đường cản chéo như này, chúng ta có thể mua và chúng ta có thể bán, mua và bán chốt lời ở những cái đường cản chéo như này. Còn nếu không thì nếu mà để chắc ăn thì chúng ta cũng phải quan sát rất kỹ ở trong những đường hỗ trợ hoặc là đường kháng cự. Ở trong cái hỗ trợ làm ngang ngày hôm nay, như trong phiên ngày hôm nay thì chúng ta có hỗ trợ làm ngang đó là 1835 điểm, và cái kháng cự của nó như là sẽ nằm ở kháng cự của nó sẽ nằm ở 1862 điểm. Nó chênh nhau, nó lên xuống khoảng trên dưới 30 điểm như vậy nha. Cái đây đang được kéo, đang được mua kéo lên này, lên nổi hay không này, lên được lên tới trên này thì chúng ta sẽ lưu ý cái chỗ này. Nó không vượt được lên đây thì chúng ta có thể như là chúng ta xem xét cái vị thế bán. Còn nếu vượt được qua cái này thì chúng ta giữ nguyên vị thế mua. Đang thị trường bây giờ nó cũng đang một số cái mã tăng nó cũng đang tăng nhiều hơn những cái mã giảm ở trong cái rổ VN30. Ở trong rổ VN30 này, cái phụ thuộc thị trường phái sinh luôn luôn là nó phụ thuộc vào cái điểm số của những là cái VN30 này. Anh cảm ơn quý vị nhé, vẫn đang ủng hộ nhé. Vâng, cảm ơn Cẩm Huệ Nguyễn ạ. Vâng, chúc buổi trưa vui vẻ nhé, cảm ơn nhé. Cảm ơn Cẩm Huệ Nguyễn rất nhiều.
Mình chúc tất cả các anh chị em và các bạn luôn một buổi trưa vui vẻ, sức khỏe và nhiều thành công nhá. Đấy, sau khi nó xuống cái này thì nó đang có cái lực nó đi mua đi lên, nhưng mà chúng ta lưu ý là chúng ta chỉ mua bán ở trong những cái đường hỗ trợ và những khu vực hỗ trợ và những cái khu vực kháng cự. Thì nó lên nó đụng cái cản chéo cản ngang này, nó sẽ có một cái áp lực nó bán xuống, thì chúng ta như này có thể như này xem xét cái vị thế bán ở trên cái đường kháng cự. Còn ở dưới thì chúng ta có đường hỗ trợ như thế này, chúng ta cũng có thể như này tự chúng ta cũng có thể vẽ được ra và chúng ta phán đoán là cái ở cái xu hướng thị trường cái điểm lên xuống như thế này. Nếu mà xuống đây mà nó đụng cái đường hỗ trợ này mà nó đi lên thì thị trường đi lên, còn không có thì nó sẽ giảm xuống. Đó, như phiên sáng nay ấy, mà khi chúng ta bán ở cái mức giá 1862 xuống 1836 này là chúng ta một hợp đồng chúng ta được 2 triệu. Và như là khi chúng ta đặt đảo lệnh mua ở cái điểm dưới này, chúng ta như là mua ở đây 1837 và chúng ta lên đây chúng ta bán 1857 thì chúng ta được thêm 2 triệu nữa. Nhưng mà với điều kiện là các anh chị như là đã đặt cái giá mua ở đây, các anh chị bán ở chỗ này, bán ở đây, sau đó xuống đây các anh chị là phải đảo cái vị thế là thành mua. Thì khi lên tới đây các anh chị bán đi thì các anh chị là chỉ như là có hai lượt, hai cái nhấp chuột thôi, là từ đây là xuống đây là ta được 2 triệu, từ đây lên đây ta được 2 triệu nữa, là chỉ một hợp đồng một thì các anh chị có thể kiếm được 4 triệu trong buổi sáng ngày hôm nay. Nhưng với điều kiện là các anh chị phải đi đúng cái xu hướng như thế này nhé. Nếu nó đang xuống như này mà các anh chị đặt lệnh mua mà nó không lên như thế này mà nó giảm lên tiếp thì chúng ta sẽ bị lỗ ở cái khúc từ đây xuống dưới này đấy ạ. Nên là khi mà trong cái thị trường phái sinh này các anh chị lưu ý là phải cố gắng nắm rõ cái xu hướng và chúng ta mua hỗ trợ, bán là kháng cự. Mua hỗ trợ là ở cái tầm dưới này chúng ta dự đoán là nó sẽ tăng lên, thì khi đó là đây nó sẽ là đường hỗ trợ. Đấy, còn như là ở trên này mà chúng ta đoán là tới đây nó sẽ không lên được nữa, nó giảm xuống thì đây chính là đường kháng cự. Và nó cũng đơn giản vậy thôi, nhưng mà các anh chị em mình khi nào chúng ta nếu có tham gia thị trường chúng ta cũng cần phải lưu ý và nghiên cứu thật kỹ trước khi tham gia. Kiểu như là nó ảnh hưởng, nó thất thoát, nó lỗ tới như là cái tài khoản của các anh chị. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn tất cả các anh chị em đã luôn đồng hành và ủng hộ cho Nguyễn Chính ạ. Cảm ơn em Thắng, cảm ơn Nguyễn Cẩm Vệ, cảm ơn bạn Kiên Gen ạ. Cảm ơn tất cả các anh chị khác cũng đã đang đồng hành cùng Nguyễn Chính. Cảm ơn các anh chị em và các bạn rất nhiều. Như vậy là cái lượng trên toàn thị trường của Việt Nam thì bây giờ các mã tăng nó đang áp đảo các mã giảm. Các mã tăng bây giờ đã tăng lên là 225 mã và mã giảm chỉ còn 78 mã thôi. Và với như là cái 78 mã giảm này thì nó không thể tạo áp lực được cho cái thị trường đang tăng giá khá là tốt. Và cái mã đứng giá, mã không đổi là trong đứng giá ở tham chiếu là cũng hơn 50 mã, chưa tới 59 mã, tới 60 mã, thì nó cũng không có gì nó tác động nhiều tới cái thị trường chung cả. Cảm ơn Cẩm Vệ, cảm ơn bạn rất nhiều nhé. Rồi, cảm ơn Cẩm Vệ nhiều nhé. Bye, chúc buổi trưa vui vẻ nhé. Cảm ơn rất nhiều. Xin chào Tuyết nhá. Cảm ơn, chúc Tuyết buổi trưa vui vẻ nhé. Chúc buổi trưa vui vẻ, nhiều sức khỏe. Nay anh cũng lên chia sẻ một tí về cái thị trường chứng khoán khi cuối tuần, nên nói chuyện các anh chị em của chúng ta thì cũng chắc ít anh chị tham gia ở trong cái môi trường này, thế nhưng mà tôi mình không làm gì thì đằng nào cũng lên xem bảng giá thì sẵn lên đây chia sẻ lên cho anh chị em cho nó vui. Có gì thất lễ thì anh chị em bỏ qua cho mình nhá.
Cảm ơn tất cả các anh chị em và các bạn rất nhiều ạ. Thì sáng giờ mới uống ly cà phê xong đẩy ly trà vô cái muốn vã mồ hôi luôn đấy trời. Chia sẻ cho các anh chị em mình tí thì thị trường chứng khoán nó ra sao. Thị trường chứng khoán cơ sở, thị trường chứng khoán phái sinh này nó là biến động nó nhanh nên là mình thích xem. Ở trong những cái thị trường biến động phái sinh như thế này mà chúng ta mua bán thì nó có lãi lời khá là nhanh, nhưng mà chơi những cái này là các anh chị là phải có một cái tìm hiểu rất là sâu sắc, và chúng ta như thế là phải rất là kỹ trong những cái vấn đề mà đi lệnh ở đây nhé, cho cái là nó thua lỗ nó cũng bất ngờ lắm. Nhiều khi các anh chị chúng ta không nắm được thì cũng hơi mệt ạ. Cảm ơn cả nhà. Mình bị từ hôm mùng 2 tháng 9 này, từ hôm lễ tới hôm nay cứ bệnh dài mệt nó không có chịu hết gì hết trơn. Đấy, giả sử như mà la như thế này một vài tiếng hồ cái xong cái lúc cái chiều là người nó mệt, nó muốn đơ luôn. Rồi đi muốn có đi thăm lom thì anh chị em tí thì cũng chỉ vào thì treo máy. Lúc nào hăng nóng thì lên bà tám được tí, còn không có thì cũng treo máy. Tối hôm qua thấy anh em là nói chuyện tới 10 giờ mấy nhảy tắm nhảy hương vị nhảy em hương nhỉ. Xong nghe anh em mày mãi tới 10 giờ mấy 11 giờ cũng ngủ. Mà sao tối hôm qua anh cũng like để y chang này này, vẫn cứ để cái OBS đúng như vậy luôn nè, chưa có đảo đâu gì tôi nói chơi nên mà sao mà tối hôm qua nó tối hù không thấy mặt mũi đâu, giờ nó thiếu ánh sáng. Sáng nay rồi còn thấy được cái mặt mình tí, tối hôm qua như kiểu nó trốn đâu mất ấy. Đem cái mặt qua này xem nào, nó đổi mới tí này, bật lên tí nào. Đó, cho cái mặt mình qua này thì cho nó đổi khác cái màn hình đi cho ông YouTube ông ấy không phát hiện được. Ông bảo thằng này like nó ngồi góc cái này ngồi góc bên kia tí, nó bảo mình like thiệt, không có nó bảo mình like là vậy. Cái chàng YouTube bây giờ anh kiếm chuyện dữ lắm, chứ không phải như là những năm trước rồi. Những năm trước có vẻ nó cái dễ, mấy năm nay mấy anh chàng YouTube này anh kiếm chuyện dễ dàng lắm. nhiều khi ờ, Nhiều khi nó cứ không đâu vào đâu hết trơn, nó mệt. Đấy, nó chưa chưa tới được gì này, nó đang thị trường nó đang tăng tiếp lên này, nó tới đang nhắm tới cái kháng cự ở phía trên này. Nó cũng cao hơn cái đỉnh hồi nãy là 1859 ra lên 1861 này, 62 rồi này. Nó đang dáng vượt lên, dáng vượt lên để cho bằng cái số điểm lúc hồi sáng này, lúc
lúc 9 giờ lên được 1962 63 điểm. Giờ đang dáng kéo lên nên đang cố gắng vượt lên. Cảm ơn cảm ơn rất nhiều nhé. Chúc tất cả các anh chị em mình luôn luôn vui vẻ, sức khỏe. Đấy, còn như là cuộc sống thì nó cũng nhiều cái để chúng ta như là phải nặng đầu lắm đấy, nhưng mà cứ vui vẻ nhiều lên là được. Cứ vui thật nhiều là được, xong rồi cái ai cũng nhéo lại người ta. Nói gì nói, chứ làm gì làm thì cũng phải kiếm cái ăn chứ không có gì nói cho ta đâu có được. Để sao này hôm nay có gì để ăn đây? Chắc ăn phải ăn đỡ cái này đi, biến tiêu cơm quá. Lười thì bỏ mà còn cơm mà ta, thế là quên nhé. Còn cơm còn đó ăn mà quên. Chiên xào lên cho nó ngon nha. Nên mình sẽ làm món cơm chiên trứng. Cơm chiên trứng ăn với này thịt chiên.
Nha, cảm ơn bé đang lớn nhá. Nè, chiên cơm với trứng nè. Quậy trứng lên để chiên cơm nè. Cơm chiên trứng này thịt quay chiên nhé, chiên thịt nướng vậy đó. Một đầu bếp siêu sao làm sao rồi thấy không? Nha, thấy xèo xèo chưa? Thấy xèo xèo dưới dằn chưa?
đấy cào tiên cào rồi lốp bốp ra. Đã làm mà bạn khách luôn đâu. Rồi sẽ chạm cái đeo.
Thế thì nhiều quá. Nãy giờ đã được ăn đâu, bây giờ mới được ăn đây. Giờ bắt đầu mới chính thức được ăn đây. Cơm chiên trứng. Làm làm chứng khoán miết rồi cơm, chỉ có cơm chiên ăn thôi. Phải ngán lại hả? Đang ăn ngon lành như thế này mà thị trường nó thụt xuống cái là bắt đầu nhịn ăn luôn đó. Nó giảm xuống rồi nè. Đó, đang ăn mà đang lên này mà nó giảm xuống như này cái là ơi tôi là hết muốn ăn luôn không. Ừ. Nó mất tiêu cái hỗ trợ chéo này thấy không? Đây phải điều chỉnh lại nào. Có cả ớt luôn. Tăng lên hồi cái nó giảm xuống nữa. Giảm xuống nó giảm đến đây thì mua lên tiếp nào. Ở đây nó sẽ lại đi ngang mà nữa. Thị trường nó đi lên xuống là thấy không? Lên xuống này nhà đầu tư chóng mặt không. Nên không nói lại bị cái áp lực cái bán xuống. Rồi canh bảng điện mà ăn không ngon ngủ không yên đó.
sữa sữa Vinamilk hôm nay cái tăng cũng khá tốt. Và theo dõi những cái điểm như này này, tiền nó nhảy lên đã lắm. No A2 anh kêu bạn nhá. Còn 1 phút nữa là hết giờ rồi. Phút nữa hết giờ phiên giao dịch buổi sáng. Rồi hết giờ. Bảng giá ngừng nhảy luôn. Anh chào em nhé, chào mừng tôi. Chúc em buổi trưa vui vẻ nhá. Là 11:30 rồi. Anh chị em làm mấy anh chị em cơm chưa, cơm hết chưa? Bé đang lớn này, bé đang lớn giờ chịu khó chạy đi chơi dữ lắm rồi. Làm chứng khoán trước thì ăn cơm chiên không à? Cơm chiên trứng có ăn đó. Ừ, nay làm tự nấu ăn.
Não thấy anh chiên cơm xèo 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 ấy hả? No quá, ráng là mãn hết. Trong Việt Nam đây anh chỉ có ở sang Việt Nam thôi. Tuy là sàn Việt Nam nhưng mà mình phải kiên nhẫn dữ lắm, mình kiên trì dữ lắm mới được chứ không kiên trì vô đây làm không nổi đâu. Đây như cổ phiếu của Vingroup nè, Vingroup mà nếu mà ai mua lúc nó 39 rồi lên 130 mấy là lãi gấp mấy lần rồi không? Vingroup là anh giữ của nó từ lúc 70 này, 70 lên giờ nó đang đứng giá 138 này. Anh mới chốt lời phân nửa vẫn còn ít nữa chắc phiên nay đến chiều mới lên khoảng hơn 140 thì anh chốt. Mình mua cổ phiếu là mình phải lựa chọn những cái đoạn mà người ta chạy khỏi sàn như này thấp thế này mình mua xong mình giữ thì mới có lời. Nếu còn mua xong cái này mai bán thì nó không lời nhiều đâu. Gốc này là anh giữ từ lúc giá nó 70 mà lên 130 mấy là mình cũng lãi gần gấp đôi đó. Còn SSD nữa, SSD anh cũng giữ mới của SSD. SSD thì anh mua tới mua lui đấy, nhưng bây giờ mới lãi chưa được 70%, sáu mấy mà chắc giữ lại để mai mốt nó chia thưởng này không bán. Mai mốt nó chia cổ phiếu thưởng rồi đang nhất đến đây ổn không ổn, nó quan trọng là mình phải mua và mình giữ bao nhiêu thời gian. Cái thời gian mình giữ là bao nhiêu, còn nếu mà ăn sỏi thì ăn nhanh thì chơi đánh với phái sinh phái sinh này đánh nó căng thẳng dữ lắm chứ không phải đơn giản đâu, không phải ai cũng chơi được. Cũng phái sinh này nó nặng đầu dữ lắm. Nếu phái sinh mà đi đánh cho đúng lệnh nhá, từ lúc ở đây này, từ lúc ở đây bắt đầu mình như trong phiên ngày hôm nay là phiên ngày 12 này, bắt đầu mình bán từ đây đúng không, mình bán phát này xuống dưới này mình mua lên này, xong lại bán xuống này. Đó, bán xuống rồi mua lên này, thì từ đây xuống đây là mình nếu mà ta chơi một hợp đồng thôi, một thế là ta đã lãi được 2 triệu này. Từ đây mình mua lên tới đây mình bán đi, mình chốt lời cái nữa được 2 triệu nữa này. Xong rồi từ đây mình xuống đây nữa là chúng ra được khoảng 1 triệu nữa này, là xuống đây ta bán xuống đây là ta lại mua ngược trở lên này, là như vậy một cú bán là một cú mua này, một cú bán này là được 5 triệu rồi đó trong buổi sáng đó. Nhưng mà căng thẳng dữ lắm chứ không phải là đây là khi mà biểu đồ nó chạy hết như thế này rồi á, mình thấy ngay những cái điểm mua điểm bán ấy, nhưng mà còn lúc nó còn đang ở đằng sau này đang đằng sau này nó không biết là lên xuống như thế nào nên này. Cái này nó căng thẳng dữ lắm, mình nghiên cứu dữ lắm mới chơi được. Còn nó có rô khơi là lỗ đi lệnh tùm lum là lỗ chất luôn á.
Đấy, không phải như bên cơ sở, bên chứng khoán cơ sở này thì mình có thể mình mua, đúng không, mình mua của bất cứ một ông nào đó, mình cứ thế mình giữ cũng được đó. Giữ 5, 15, 20, 35 cũng chẳng sao. Thế nhưng mà cái bên phái sinh này là nhanh gọn trong một nốt nhạc ấy. Ăn no rồi uống miếng trà và thấy nó ngon ngon, thấy uống trà và nó say lên trà. Lăn quay nữa nước. Đúng rồi, nước sống hàng ngày á. Nhưng mà trên phái sinh này là em thấy là sóng nó đi kiểu này này. Nếu mà cái phiên ngày hôm qua phải không, hôm qua phiên 11 lúc nó hạ thấp xuống dưới này là mình mua từ dưới lại là 1780 này lên đây 1860 này. Đó là cái phiên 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 trước này, từ đây lên đây là một hợp đồng một là ta có 10 triệu đây này. Cái này là đi là lướt sóng hàng ngày, nhưng mà phải bận bởi vì dữ lắm thì mới chơi được, chứ không có là mình chơi cơ là lỗ chết ạ. Chỗ này đúng ra người ta mua không chịu mua mà cứ đem bán đi là chỗ này mà đặt cái lệnh bán ở đây thì thôi rồi. Từ đây 1785 lên đây là 1860, tám mấy chục điểm đây này, 7-80 điểm này, 7-80 điểm là tương đương với này là 7-8 triệu đó. Nếu mà đặt cái lệnh mua mà giữ cái lệnh mua từ lúc 9 giờ 25 phút 10 giờ 16 phút ngày 11 tháng 9 đó, là cứ giữ nguyên cái lệnh này mua này thôi, mà tới lúc lên 1860 bán một hợp đồng này ta kiếm được gần chục triệu đấy, từ qua tới nay. Thế nhưng mà đâu phải nó vào đây nó chạy nó vào nó cũng có êm đềm đi đâu. Đấy, trong phiên thì giao dịch nó còn xuống rồi lên rồi xuống lên này, nó hù người ta như là vã mồ hôi lên nó xoay vã mồ hôi ấy. Chứ không phải là ai cũng nhìn thấy được cái chỗ này rồi lên cái đây mua thì lên cái đây mình bán đâu nhá. Tại cái đoạn sau này là chúng ta đâu có thấy. Đấy, khi nó hiện hết cái giá mua bán lên đây để chúng ta nhìn thì nó dễ này, nhưng mà về sau thực tế ở đây ấy, nó lên xuống như nào là chúng ta đâu có thấy. Đó. Thế nên nếu mà cái này mà đi chen nhỏ nhỏ đi chen ngắn ấy, là dễ thua lỗ, dễ ăn thật thì nhưng mà cũng không phải là và nó cũng dễ thua lỗ lắm. Ngày kiếm vài triệu, 5-7-10 triệu cũng được đấy, nhưng mà nếu mà mình đi sai hướng là cũng lỗ hết 5-70 triệu như thường đấy. Cái gì nó có hai mặt của nó, nếu mình đi đúng thì nó làm sao, đi đúng thì có lãi, mà đi sai là lỗ chết á, cũng lỗ tương đương với cái số tiền mình kiếm ra cái lãi đó, đó. Lãi lỗ ở đây là nó tính bằng điểm, cứ một điểm là chỉ cần lên xuống một điểm là nó tương đương với giá trị là 100.000 Việt Nam đồng. Nếu mà để chúng ta có một cái hợp đồng này, chúng ta phải có 30 triệu để chúng ta nộp vào đó, cái quỹ để duy trì từng quỹ trong đó là 30 triệu. Rồi khi ta mua bán lên một điểm là ta được 100.000, lên 10 điểm ta được 1 triệu. Còn lên như những cái phiên hôm trước ấy, nó lên xuống cái 30-40 điểm là cứ như thế này mà nó đảo tới đảo lui này là một ngày kiếm được 5-10 triệu đấy, chứ không phải là ít tiền đâu. Thế nhưng mà cái này nó rất là căng thẳng, chứ không phải là nó dễ chơi. Nhìn thì nhìn thế này thôi, nhưng mà nếu đi xong rồi thì mình nhìn thấy nó dễ. Thế nhưng mà như là về cái tương lai phía trước này thì chúng ta không thể nhìn được. Đấy, chúng ta chỉ ở mức độ phán đoán thôi, mà càng phán đoán nhiều thì nó lại càng gì đó. Có phí qua đêm cái này nó rẻ này em, phí qua đêm là nó có rẻ mà mấy ngàn à.
một phí qua đêm mà hợp đồng này nó có 3 4 ngàn gì nữa. Đâu có để cho mình chơi cái lại những cái phí đó nó đâu đáng nhiều, không trả thèm để ý cho nó. Nếu đi nhiều lệnh thì nó cộng phí này cũng dữ lắm bạn. Nếu mà mình đi nhiều lệnh nó cộng phí vào là cứ một là lệnh đóng lệnh mở là hết gần 10 ngàn đấy, giả sử vậy. Thế mà như là cứ thấy nó lên xuống này, bắt đầu cứ đóng mở loạn này lên thì có mà nghèo luôn. Nó đổi hướng vì thế thôi chứ nó không chẳng cái gì cả, nhưng mà nó sẽ đem lại cái không an tâm như là đầu tư. Mình chơi cái này thì phí nó không đáng nhiều đâu, nhưng mà ngày nên là nhiều khi đi 40 50 lệnh thì phí nó cộng vô thì nó thành ra nhiều thôi. Còn nếu mà ngày mà mình cứ một lệnh mua lệnh bán, lệnh mua lệnh bán thì chừng là 4 5 lệnh thôi, 5 lệnh nó thành nhân đôi thành 10 lệnh, có nghĩa là khi đảo vị thế thì nó nhân đôi lên. Thì ta đi 5 lệnh thì nó có, thì mình sẽ có 10 lệnh vừa đóng vừa mở, nhân đôi lên thì ta có 10 lệnh thì hết mấy chục ngàn thôi. Nhưng mà nếu mà đi lệnh đóng mở mà đúng chính xác ấy, thì kiếm vài triệu thì cũng bình thường. Còn nếu mà mình đi sai thì mình cũng mất vài triệu, nó cũng rất bình thường. Cái này một vài triệu nó chẳng ăn thua đâu, cái này nó phải mình thấy cái biểu đồ giá nó đi lên như thế này rồi, ở đây thì mình biết nó ở khoảng này. Đó, bây giờ mình biết mình bán ở đây, nhưng mà nhiều khi bán ở đây nó không khớp lệnh, nó phải xuống tuốt thế này nó khớp này, tuốt thế này nó khớp cái thì xong cái thấy nó tròn đây lỗ cái là cắt, thấy nó thòi thòi đây này cái này. Thấy lỗ cái sợ cắt. Nó vừa cắt xong thì nó lại ủn xuống cho một cây vài cây thế này nữa, nó xuống tới đây. Đó thì là bắt đầu nó là xuống tới đây thì bắt đầu mới mua. Đó, mua hoặc là bán. Nhưng mà mua ở chỗ này thì nó lên thì mình có lãi, còn nếu mà chúng ta đặt lệnh bán ở chỗ này xuống cái bán ở đây mà nó xuống đây nó chưa kịp nó chưa kịp xuống nữa, chưa kịp chốt thành cái là nó quay ngược trở lên đây nữa thì lại lỗ, thì khúc này lỗ lên. Đó, đơn giản mà, đơn giản nhưng quan trọng là mình phải tiết chế được cảm xúc. Đó, cho cái này đó, khi đặt lệnh bán này, mua bán này nó phải như là nó có một cái thần kinh khá là vững rồi. Nếu mà chúng ta như là chơi 3 hợp đồng, mỗi hợp đồng 30 triệu thì mình phải có 100 triệu, trong đó là mình trong tài khoản của mình là phải có lúc nào phải có 150 triệu, lúc đó là ta mới đánh được 3 hợp đồng. Còn nếu mà cứ có một hợp đồng có 30 triệu thì trong đó ta phải có trong tài khoản chúng ta phải có khoảng 50 triệu. Đó là đánh như vậy là nó mới chắc ăn. Chứ còn đào cào vô cái này gãy cổ liền chứ không phải chuyện đơn giản. Nhìn thì nhìn nó dễ vậy thôi chứ nhưng mà thực sự nó không dễ tí nào. Có tiền vào nó áp lực, cái áp lực dữ lắm. Cái áp lực nhưng mà khi thấy tiền nó bị giảm xuống nhanh thì gồ đô dữ lắm. Ăn rồi này biến đoạn nên nó chết chứ.
Chắc chiều hôm nay thì thị trường này thì nó chắc cũng không có gì nhiều đột biến. Thế hôm nay mình cũng chia sẻ tới đây thôi để cho anh chị em mình nghỉ ngơi một xíu. Cảm ơn tất cả các anh chị em đã ghé thăm ủng hộ cho Vĩnh Chính nhé. Cảm ơn và mến chúc tất cả các anh chị em mình luôn luôn vui vẻ, sức khỏe và nhiều thành công trong cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại các anh chị trong phiên live lần sau ạ. Bye bye cả nhà. Bye bye.